Câu chuyện Chiếc áo lụa và giọt nước mắt. Chuyện về sự hiếu dưỡng và lòng hiếu kính. Lời giới thiệu. Trong đạo hiếu, người xưa thường phân ra hai phương diện: phụng dưỡng về vật chất, dưỡng, và kính trọng trong tâm, kính. Nho gia có câu: hiếu hữu tam, đại hiếu tôn thân, kỳ thứ phất nhục, kỳ thứ năng dưỡng. Nghĩa là trong ba bậc của chữ hiếu, đại hiếu là tôn kính cha mẹ, thứ đến là không làm nhục cha mẹ, sau cùng mới là nuôi dưỡng cha mẹ. Việc nuôi dưỡng, cung cấp vật chất chỉ là bậc thấp nhất. Vậy nếu một người con chỉ làm tròn việc dưỡng mà thiếu đi lòng kính thì quả báo sẽ ra sao? Câu chuyện về thương nhân Triệu Phong sẽ là một lời giải đáp thấm thía cho câu hỏi này. Nội dung câu chuyện. Phân đoạn 1. Cảnh giàu sang, lòng lạnh nhạt. Vào thời Bắc Tống, khi Biện Kinh là đô thành phồn hoa bậc nhất thiên hạ, Triệu Phong nổi lên như một thương nhân giàu có, tay nắm trong tay những cửa hàng tơ lụa Hàng Châu và gốm sứ Giang Nam nước tiếng. Phủ đệ của tràng nguy nga, gia nhân tấp nập. Đối với mẹ già, Triệu Phong cung phụng không thiếu một thứ gì. Yến xào, nhân sâm thượng hạng ngày ngày dâng lên. Áo bào, chăn gấm đều là lụa tốt nhất. Người ngoài nhìn vào, ai cũng tấm tắc khen Triệu Phong là một người con có hiếu, làm rạng danh gia đình. Thế nhưng, đằng sau vẻ hào nhoáng ấy là một sự thật lạnh lẽo. Triệu Phong, dù giàu sang, vẫn luôn mang trong lòng một mặc cảm sâu sắc. Theo quan niệm nho giáo đương thời, xã hội phân chia thành 4 tầng lớp: sĩ, nông, công, thương. Giới thương nhân, sang, như tràng, dù tiền bạc đầy kho, vẫn bị xếp ở bậc cuối cùng, bị xem là tầng lớp chỉ biết trục lợi, không tạo ra giá trị như người nông dân hay thợ thủ công. Chính vì nỗi mặc cảm này, Triệu Phong cố gắng dùng vật chất để chứng tỏ lòng hiếu thảo, để phô diễn cho thiên hạ thấy mình không thua kém gì các bậc sĩ phu quan lại. Việc chăm sóc mẹ đối với tràng đã trở thành một nghĩa vụ, một màn kịch để giữ gìn thể diện, chứ không xuất phát từ tấm lòng chân thành. Mỗi lần bưng bát thuốc cho mẹ, tràng đều vội vã, chân bước đi trước khi mẹ kịp nói một lời. Mỗi lần hỏi han, giọng tràng đều cộc lốc, thiếu kiên nhẫn. Tràng xem những lời dặn dò, những câu chuyện xưa cũ của mẹ là phiền phức, làm mất thời gian quý báu của mình. 2. Giọt nước mắt trong lầu son. Triệu lão phu nhân ngồi đó giữa lầu son gác tía, mà lòng cô quạnh như sa mạc. Bà không thiếu ăn, không thiếu mặc, nhưng trong tim lại có một khoảng trống mênh mông không gì lấp đầy được. Bà nhớ những ngày xưa nghèo khó, khi chồng còn sống, cả nhà quây quần bên mâm cơm chỉ có rau dại và bát cháo loãng, nhưng trong căn nhà tranh lúc nào cũng rộn rã tiếng cười. Triệu Phong ngày ấy, khi đi học về đều xà vào lòng mẹ, liếu lo kể chuyện trường lớp. Giờ đây, con trai bà đã thành đạt, nhưng khoảng cách giữa hai mẹ con lại xa vời vợi. Bà không cần nhân sâm yến xào, bà chỉ mong con trai mình có thể ngồi lại bên bà dăm 3 phút, kiên nhẫn nghe bà kể một câu chuyện ngày xưa, hay chỉ đơn giản là một lời hỏi thăm ân cần, một cái nắm tay ấm áp. Nhưng những điều giản dị ấy lại trở thành một thứ xa xỉ phẩm mà tiền bạc của Triệu Phong không thể nào mua được. Phân đoạn 3. Quả báo hiện tiền. Luật nhân quả vận hành, không chừa một ai. Một đêm cuối năm, khi mọi người đang say ngủ, một ngọn lửa không rõ nguyên nhân đã bùng lên từ nhà kho chứa hàng của Triệu Phong. Gió đông bắc thổi mạnh, ngọn lửa nhanh chóng lan rộng, thiêu rụi toàn bộ cửa hàng và kho tàng. Chỉ trong một đêm, Triệu Phong từ một đại phú thương trở thành kẻ trắng tay. Tài sản mất hết, bạn bè khi xưa từng xung xoe nịnh bợ, nay đều ngoảnh mặt làm ngơ. Để sinh tồn, Triệu Phong phải ra bến tàu làm phu khuân vác, công việc mà trước đây chàng chưa từng nghĩ tới. Mỗi ngày, chàng phải chịu đựng những lời mắng nhiếc, sự đối xử lạnh nhạt, khinh miệt từ những tên cai phu, từ những người chủ hàng. Chàng đưa cho họ 1 đồng, họ chê ít. Chàng làm chậm một chút, họ quát tháo. Chàng mệt mỏi ngồi nghỉ, họ nhìn chàng bằng ánh mắt coi thường. Quả báo đến thật tương ứng. Chàng đã gieo cái nhân của sự lạnh nhạt, bất kính, chỉ coi trọng vật chất đối với người mẹ kính yêu của mình. Giờ đây, khi không còn của cải, chàng nhận lại chính cái quả là sự đối xử tương tự từ người đời. Ngọn lửa vật chất đã thiêu rụi tài sản của chàng, nhưng chính ngọn lửa của khổ đau và tủi nhục này lại bắt đầu đốt cháy bức màn vô minh dày đặc
đã che lấp tâm trí chàng bấy lâu nay. Phân đoạn 4. Giác ngộ và tìm lại bình yên. Một buổi tối mùa đông lạnh giá, sau một ngày làm việc cực nhọc và chỉ nhận được vài đồng tiền công ít ỏi, Triệu Phong lê bước về nhà trong cơn đói rét. Chàng chợt nhận ra cái cảm giác bị coi thường, bị đối xử lạnh lùng, cái nỗi cô đơn tủi nhục mà chàng đang nếm trải, chẳng phải chính là những gì mẹ chàng đã âm thầm chịu đựng bấy lâu nay giữa 4 bức tường lộng lẫy đó sao? Một dòng nước mắt nóng hổi ứa ra. Đó không phải là nước mắt của sự tủi thân, mà là nước mắt của sự hối hận tột cùng. Chàng đã hiểu ra rằng sự thiếu thốn đáng sợ nhất không phải là thiếu thốn vật chất, mà là sự nghèo nàn về tình thương và lòng kính trọng. Chàng chạy về căn nhà tranh, nơi mẹ chàng đang ngồi co ro bên ngọn đèn dầu. Chàng quỳ sụp xuống chân mẹ, ôm lấy đôi chân gầy guộc của bà mà khóc nức nở. Chàng không nói được lời nào, chỉ có những tiếng nấc nghẹn ngào của một đứa con lầm lỗi. Lão phu nhân không trách mắng, mà chỉ lặng lẽ đưa tay vuốt ve tóc con, ánh mắt hiền từ và bao dung. Từ hôm đó, Triệu Phong thay đổi hoàn toàn. Chàng vẫn đi làm phu khuân vác, nhưng không còn oán thán. Mỗi đồng tiền kiếm được, chàng đều mua gạo, mua thuốc cho mẹ. Mỗi tối về dù mệt mỏi, chàng đều ngồi xuống bên mẹ, kể cho mẹ nghe chuyện trong ngày, kiên nhẫn lắng nghe mẹ dặn dò. Bữa cơm chỉ có bát cháo loãng và ít rau dại, nhưng chàng dâng lên mẹ bằng cả hai tay và một tấm lòng thành kính vô biên. Lời bình. Câu chuyện của Triệu Phong là một minh họa sâu sắc về các cấp độ của đạo hiếu trong Nho giáo. Ban đầu, hành động của chàng chỉ dừng lại ở mức năng dưỡng, là nuôi dưỡng vật chất, là bậc thấp nhất trong 3 bậc của chữ hiếu. Chàng cung phụng mẹ đầy đủ, nhưng lại thiếu đi cái gốc rễ là tâm hiếu, khiến cho mọi hành vi chăm sóc, hạnh hiếu trở nên trống rỗng, vô hồn. Chỉ sau khi trải qua biến cố, nếm trải chính nỗi đau mà mình đã gây ra cho mẹ, Triệu Phong mới thực sự giác ngộ. Hành động chàng quỳ xuống, dâng bát cháo loãng bằng cả tấm lòng thành kính, mới thực sự đạt đến cảnh giới tôn thân, tôn kính cha mẹ. Đó mới là đại hiếu. Xét theo luật nhân quả của nhà Phật, quả báo mà Triệu Phong phải nhận là vô cùng tương ứng. Chàng gieo nhân lạnh nhạt, bất kính, chỉ coi trọng giá trị vật chất, thì quả gặt được là sự khinh miệt, xa lánh của người đời khi chàng tay trắng. Sự đau khổ về tinh thần, nỗi cô đồng mà chàng phải chịu đựng chính là tấm gương phản chiếu nỗi đau mà mẹ chàng đã phải trải qua. Cuối cùng, chính sự sám hối chân thành và sự thay đổi trong tâm thức đã giúp chàng chuyển hóa được nghiệp quả, tìm lại được sự bình yên thức thực, không phải từ của cải vật chất, mà là từ tình thương yêu và lòng hiếu kính chân thành. Lời Phật dạy. Trong kinh điển, Đức Phật đã dạy rất rõ ràng về việc báo hiếu, rằng công ơn cha mẹ sâu dày như trời biển, dù có dùng vật chất thế gian để phụng dưỡng, cũng không sao đền đáp cho đủ. Cách báo hiếu chân chính và trọn vẹn phải vượt lên trên cả vật chất. Trích dẫn. Này các tỳ kheo, ta nói có 2 hạng người không thể trả ơn được, đó là cha và mẹ. Nếu có người vai trái cổng cha, vai phải cổng mẹ, đi xa 100 năm, chăm sóc, đấm bóp, tắm rửa, cung cấp y phục, vật thực, làm như vậy cũng chưa trả hết ơn cha mẹ. Nhưng này các tỳ kheo, người con nào đối với cha mẹ không có lòng tin, khuyến khích, hướng dẫn, an trú cha mẹ vào lòng tin, đối với cha mẹ theo ác giới, khuyến khích, hướng dẫn, an trú cha mẹ vào thiện giới, đối với cha mẹ sang tham, khuyến khích, hướng dẫn, an trú cha mẹ vào bố thí, đối với cha mẹ theo ác tuệ, khuyến khích, hướng dẫn, an trú cha mẹ vào trí tuệ. Này các tỳ kheo, người con như vậy là làm đủ và trả ơn đủ cho cha mẹ. Nguồn: Kinh Tăng Chi Bộ, Anguttara Nikaya, Phẩm 2 người.